Hello. Rồi, tiếp theo mình sẽ tìm hiểu về Docker Compose ha. Đầu tiên mình sẽ tiếp tục sử dụng lại cái con server lab server ha. Và mình sẽ tiến hành mình xóa hết các image và các container để cho đỡ rối ha. Ok, bây giờ mình vẫn là lab server 93.115. Rồi, mình kiểm tra coi có container và image nào không. Mình xóa đi cho nó đỡ rối. Rồi, hiện tại không có nè. Ok. Rồi, mình sẽ cd vô lại cái thư mục Docker của bài lab trước ha. Rồi, mình tiến hành mình xóa luôn cái file Docker file cũ đi ha. Bây giờ mình sẽ tạo một cái Docker file mới. Thì tất nhiên cái nội dung của Docker file nó cũng lấy lại cái bài cũ thôi. Nhưng mà mình xóa đi, mình tạo lại cho nó chính xác ha. Nó không bị lỗi. Rồi, ok. Mình đang đứng ở Docker nha. Thư mục Docker. Rồi, giờ mình tạo Docker file. Rồi, mình copy cái này vô nha. Copy vô. Rồi, cũng y cũ thôi. Copy tới đây. Rồi, copy. Dán vô. Lần này mình rút kinh nghiệm, mình tắt cái Unity rồi. Hy vọng nó không bị cái lỗi tiếng Việt nữa. Vẫn nhảy lỗi đây. Rồi. Lại nha. Rồi, sửa lại. Đó. Rồi, lưu lại ha. Rồi, các bạn để ý ở đây là mình không có một cái folder nào ở trong cái thư mục Docker ha, không có một cái folder con nào cả. Hiện tại nó chỉ có hai file thôi, demo và Docker file. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình build cái image này ra ha. Rồi. Rồi, sau khi mình có image rồi, mình sẽ tạo ra cái container bằng câu lệnh Docker run ha. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là cái câu lệnh Docker run nó không còn ít tham số như bài trước nữa, mà ở đây nó có nhiều tham số hơn ha. Đó. Rồi, đang có lỗi gì đây? Docker file cũng này rồi. Dòng đây. Ok. Rồi, mình build lại nha. Rồi, mình đã có được cái image tên là Nginx trừ tag rồi ha. Do mình không có đặt cái version thì nó sẽ tự động tạo ra cái tag là Elastic ha. Rồi, giờ quay lại chỗ này. Rồi bây giờ cái container mình nó có nhiều tham số hơn khi mình chạy Docker run. Rồi, bây giờ mình thử mình chạy ha. Rồi, copy tới đây ha. Nó sẽ tạo ra cái container tên là Nginx gạch demo. Rồi, tạo. Rồi, kiểm tra coi có không. Rồi, ok. Mình thấy một cái container đang chạy rồi ha. Tên là Nginx demo. Đó. Rồi. Mình thử vô trang web coi. Rồi. Có lỗi nha, 403, lỗi 403. Rồi, tại vì mình không có cái nội dung gì, không có cái file HTML gì cả. Giờ nó báo lỗi ha. Rồi đầu tiên mình sẽ tìm hiểu sơ về những cái tham số ở trong đây. Thì cái này là name là mình hiểu rồi ha.
chữ D đây là mình hiểu là khi mà container tạo ra thì nó sẽ chạy ở background. Rồi name là mình đặt tên cho cái container. Rồi chữ B là port ha, là mình map port. Thì cái host của mình sẽ là port 8080 và nó sẽ forward vô cái port 80 của cái container demo này ha. Rồi tiếp theo hai câu lệnh chữ V này nghĩa là mình sẽ mount một cái folder ở thư mục host vào trong một cái thư mục ở trong cái container ha. Thì ở đây mình có hai cái này mình tạo ra để mấy bạn có cái nhìn thôi. Ví dụ mình sử dụng cái $BWD, nghĩa là mình tạo một cái đường dẫn tuyệt đối. Cái câu lệnh BWD là nó trả về cái vị trí đứng hiện tại của mình ở trên cái máy host ha. Sau đó nó sẽ thêm cái HTML đó, từ khúc này trở lên là của máy host đó, nó sẽ mount vô trong cái container ở cái thư mục là use share engine x HTML ha. Đây là cái thư mục mà chứa cái nội dung của cái web của mình đó, cái file index.html á, để một xíu nữa mình tạo. Rồi ở đây mình không khai báo $BWD thì nó là một cái đường dẫn tương đối, mình dùng một cái dấu chấm như thế này để mình mount vô đó. Từ đây đổ về là của thằng host, từ đây trở về sau là của thằng container ha. Đó. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là nó sẽ có hai cái folder. Bây giờ hồi nãy là mình show ra là mình không có thấy cái gì cả. Đó. Thì bây giờ mình sẽ thấy hai cái folder mới được tạo ra ha. Một cái là HTML và một cái là engine is log. Đó. Thì nó sẽ tương ứng đó. Đây HTML và engine is log ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ coi thử nội dung ở trong HTML là engine log có gì không. Rồi mình lại hết HTML đang trống ha. Rồi kiểm tra trong engine log. Rồi mình thấy có hai cái file log được cái container nó tạo ra. Thì bây giờ mình thử ha. Rồi hai file này hiện tại nó có dung lượng bao nhiêu đây. Thì bây giờ mình refresh để mình tạo ra cái lỗi để nó lưu vào trong log. Rồi bây giờ mình kiểm tra lại đó, mình thấy cái dung lượng log nó nâng lên rồi ha. Rồi mình thử xem thử cache engine log set. Rồi đây ở đây mình sẽ thấy nó báo cái lỗi nè 403 này ha, nè, giống như trên trang web của mình đang lỗi 403 đó. Ok. Rồi mình thử cache cái thằng error coi, error đó, đó forbidden nè, thấy không? Đó, nó không ghét được cái nội dung của file nào ở trong cái thư mục này cả. Đó nên nó trả cái lỗi về. Rồi ok, delete cho nó trống. Rồi coi như mình đã giải thích xong được tới chữ V rồi ha. Rồi mình giải thích tiếp tới restart cái này ha. Rồi bây giờ mình sẽ test đi. Mình test cái phần mà mount cái folder ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái file ở trong cái thư mục HTML có cái nội dung là hello docker ha. Rồi mình sẽ coi thử nó kết quả như thế nào. Rồi copy ha, mình tạo. Rồi ok, mình kiểm tra thử. Rồi có file index.html rồi. Bây giờ mình sẽ mở trang web lên coi thử coi. Đó các bạn thấy không, nó đã có hello docker đúng chưa. Rồi vậy là coi như là mấy ông dev chỉ cần bỏ vô cái folder ở ngoài host thì nó sẽ tự động có trong cái cục container ha. Với lại tại sao mình phải làm như vậy là cái container nó được tạo ra từ cái image
Nên một khi mà cái container nó bị xóa đi thì coi như dữ liệu trên đó nó sẽ mất hết. Do đó mình phải mount nó ra một cái folder ở ngoài host để chứa những cái data nào đó mà nó quan trọng, nó bị thay đổi hoặc nó cần cập nhật thường xuyên. Thì lỡ có chuyện gì thì mình có thể tạo ra một cái container mới và mình lại mount cái folder đó vô, thì coi như cái data mình vẫn còn ha. Đó là cái ý nghĩa của việc mình mount một cái folder như vậy. Rồi, ok. Tiếp theo tới cái này restart unless stopping. Có nghĩa là cái container này nó sẽ tự động nó restart lại trong tình trạng là ví dụ như là mình reboot lại cái con máy host của mình. Đó, thì giả sử khi mình reboot đó, thì coi như là cái Docker daemon này nó sẽ bị restart lại ha. Thì nó sẽ giúp cho cái dịch vụ của mình nó sẽ tự động start lên trong trường hợp mà bị mất điện rồi có điện lại ha. Đó, nhưng mà nếu mà mình sử dụng cái câu lệnh Docker stop để mình stop cái container đó thì nó sẽ không có tự động start lại ha. Cái unless stop là như vậy. Nó chỉ hỗ trợ bật lên lại khi mà cái service của Docker nó có vấn đề hoặc là nó mất điện. Đó. Rồi ngoài cái unless stop này thì mình còn có thêm cái on wait và no hoặc là on fail ha. Thì no thì coi như default rồi, không nói. Ví dụ on wait là nó có thêm chức năng là dù mình có sử dụng lệnh Docker stop để mình stop nó thì nó cũng tự động nó chạy lại ha. Đó. Nhưng mà cái này sẽ ít khi nào sử dụng. Ở ngoài production thì mình thường sử dụng cái unless stop này thôi. Rồi, ok, mình có thể test ha. Rồi, đầu tiên. Rồi, ok, mình thấy ở đây là nó chuyển qua healthy rồi nè. Đó. Dạ, cái container này nó đã up được 7 phút rồi ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình stop cái Docker, dịch vụ Docker, và mình start lại để kiểm tra ha. Rồi, mình stop hai cái dịch vụ này. Rồi. Sau đó mình start lại và mình sẽ kiểm tra cái status của cái con container nó sẽ như thế nào ha. Rồi, ok, bây giờ mình start lại. Rồi, sử dụng Docker BF. Rồi, mình thấy ở đây là nó đã up được mới có 2 giây, nghĩa là nó đã tự động bật lại rồi ha. Bạn cũng thấy là ưu điểm của Docker Container là cái máy ảo nó bật lên rất là nhanh ha. Nó không giống như cái ảo hóa ở cái môi trường VMware. Đó, rất là nhanh. Đó. Tại vì nó dùng chung kernel với lại thằng host. Rồi, ok. Đó, này cái trạng thái nè, mới vô đó là starting nè, giống như cái bài lab trước mình đã học ha. Vậy phải 30 giây sau nó mới chuyển thành healthy ha. Đó, nó chuyển thành healthy đó. Trên 30 giây này không, chuyển thành healthy. Ok, trang web mình vẫn còn sống ha. Đó, ok. Rồi, vậy là đó là chức năng của cái policy đó ha. Rồi, tới chức năng của network risk ha. Thì cái này là default là nó là risk. Thành ra mình có thể khai báo hoặc là không khai báo cũng được. Mình khai báo đây để mọi người hiểu là trong cái Docker run nó có thêm một cái tham số là network ha. Rồi, thì khi nào khi lúc này thì cái container nó sẽ có một cái IP nội bộ là 172 và nó sẽ được NAT ra ngoài để có được internet ha. Rồi, bình thường ở chế độ risk default này thì mọi container nó đều có thể binh được với nhau ha, nó thể liên thông được với nhau. Đó, ví dụ đây mình muốn coi thử cái IP của cái máy ảo container này nó là bao nhiêu. Đây, xem thử ha. Rồi, IP của máy ảo này là 172.17.0.2. Rồi,
Rồi, mình lưu ý ha, ở đây các máy ảo nó sẽ sử dụng IP chứ không phải dùng domain ha. Đó. Vậy một câu hỏi đặt ra là nếu như mình muốn các máy ảo nó rút lại với nhau, ví dụ như giống như hồi xưa mình học ở bên network thì có cái chia VLAN đúng không? Thì ví dụ phòng ban các máy tính ở phòng ban kế toán thì mình đặt chung một cái VLAN, phòng ban về nhân sự thì phải có một cái VLAN riêng, và các máy ở hai VLAN thì nó không thể nói chuyện với nhau được. Thì ở trong Docker container nó cũng có support ha. Thì bằng cách là mình sẽ tạo ra cái name của cái network. Ví dụ ở đây mình sẽ tạo ra hai cái network, một cái tên là net A, cái tên là net B. Thì bây giờ nó tưởng tượng giống như là hai cái VLAN giả lập gì đó. Rồi mình tạo một container ở net A. Đó, ví dụ mình tạo hai cái container, cái C1, cái C2 ở net A, và một container ở net B, ví dụ C3 ở net B ha. Thì kết quả là thằng C1 với C2 nó ở chung một cái net và net A thì nó có thể binh được với nhau, nhưng thằng C1 không thể tới thằng C3 vì nó khác, và thằng C2 cũng không thể nào tới C3. Đó. Rồi cái phần này thì các bạn có thể tự làm để kiểm chứng ha. Ở đây mình sẽ không làm cái chỗ này mà để mấy bạn tự làm. Ok, mình đi tiếp. Rồi bây giờ Docker Compose nghĩa là gì? Đó, giờ bạn sẽ thấy là khi mà cần tạo ra một cái container bằng câu lệnh Docker run, bạn sẽ thấy nó có rất là nhiều cái tham số, đúng không? Rất là nhiều tham số. Đó, mình sẽ rất là khó quản lý và chỉnh sửa. Nếu mỗi khi mình có nhu cầu gì đó thay đổi, đúng không, thì mình phải như thế này, rất là khó. Thì bây giờ mình sẽ tạo ra một cái file Docker Compose YAML. Đó, mình sẽ khai báo những cái câu lệnh này ở trong Docker Compose. Đó, và để khi chạy cái Docker Compose thì nó sẽ tự động nó tạo ra cái container theo cái ý của mình đã khai báo ở trong cái nội dung cái file YAML đó ha. Đó là ý nghĩa của Docker Compose. Rồi ở đây mình sẽ thấy là nó khác với Docker file, đúng không? Docker file là mình dùng để mình lập kịch bản, mình build ra cái file image custom theo ý mình. Còn Docker Compose nó sẽ thay thế cho cái lệnh Docker run để tự động deploy ra cái container theo yêu cầu của mình đã ghi trong cái file YAML. Đó là ý nghĩa của Docker Compose. Rồi bây giờ mình sẽ thử tạo cái file YAML ha. Rồi ok, mình ở đây mình sẽ tạo cái file Docker Compose.yaml. Rồi. Rồi. Rồi, nội dung mình copy vô ha. Rồi. Rồi, đó, đây là những cái gì nó tương ứng với lại Docker run đó. Đó. Nó thay thế cho Docker run. Đó. Mình sẽ dựa vô cái image custom mà mình tạo ra, có tên là Nginx test, đúng không? Để mình tạo. Rồi mình tạo ra một cái container có tên là Nginx demo. Bọt ở đây là mình map in cái bọt từ cái host vô trong container. Đó. Ở đây là hai câu lệnh mình bay cái mình share cái folder từ host vô trong cái container đó. Đó, gọi là by mount ha. Rồi cái policy ở đây là unless stop it. Đó, y chang hồi nãy ha. Đó là những gì mình thay thế cho cái câu lệnh Docker run chạy thòn hồi nãy ha. Đó, ok, mình sẽ lưu lại. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử ha. Rồi mình sẽ chạy thử. Đầu tiên mình kiểm tra coi mình có cần phải xóa đi. Mình sẽ cần xóa cái thằng container này đã. Rồi mình cần stop và xóa cái này nha, để nó đừng có đụng. Rồi
remove nó luôn ha. Rồi, đã mất ha, không còn container nữa. Kiểm tra image. Rồi, mình vẫn còn ha, image này. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình chạy cái file compose ha, .yaml đó. Rồi. Có lỗi gì? Đây. Rồi, mình hỏi thử bằng ChatGPT ha. Đó. Có AI rồi mình phải tận dụng chứ. Nè, cái file compose của mình bị sai chỗ nào đó ha. Rồi ok, mình nhảy vô mình kiểm tra lại coi. Phần service không phải dạng key value, phần service. Rồi, kiểm tra lại. Rồi, ở đây mình bị sai cái định dạng của file YAML ha. File YAML nó phải có tục ra tục vô. Đó. Rồi, mình sẽ nhờ ChatGPT format lại. Đó, thấy không? Có AI mà, mình phải tận dụng chứ. Rồi, copy. Rồi, nhảy vô, kiểm tra lại. Bingo. Ok, đây là nội dung của cái file Docker Compose. Rồi, lưu lại. Rồi, tiến hành chạy lại ha. Đó, nó sẽ tạo ra cái container cho mình. Docker BS. Rồi, mình thấy ha, mới chạy được 7 giây. Rồi, ở đây mình thử dùng lệnh Docker Compose BS. Rồi, cũng vậy ha. Vậy hai cái lệnh này nó khác nhau thế nào? Hai lệnh này khác nhau là ví dụ nếu mà mình tạo ra cái container từ Docker Compose thì mình dùng lệnh này, mình dùng cái lệnh Docker Compose BS nó mới ra ha. Đó. Còn ví dụ mà cái container mà nó tạo bằng cái lệnh Docker Run thì mình sẽ dùng nếu mình dùng lệnh Docker Compose này nó sẽ không hiện ra. Đó. Đây là ý sẽ khác nhau thôi chứ không có gì cả. Rồi, mình đã thấy rồi ha. Ok. Rồi, bây giờ mình đổi nội dung cái file index.html. Thử như thế nào ha. Quy HTML index. Rồi, mình thêm chữ compose vô thử ha. Rồi, lưu lại. Rồi, lên trình duyệt. Đó, bạn thấy không? Nó đã thay đổi ha. Nó thêm chữ compose cho mình rồi nè. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ quay lại lên trên. Thì có một cái mình cần để ý chỗ này. Đó. Rồi. Đây. Khúc này. Nha, và cái này. Rồi. Rồi, ở đây mình có nói nè. Nếu mà mình khai báo dùng lệnh image đó, thì bắt buộc là mình phải có cái image Nginx trừ test trước đó đã tạo ra bằng câu lệnh Docker build thì cái combo này nó mới sử dụng được, nếu không là nó sẽ báo lỗi ha. Đó. Còn bây giờ nếu mà mình không muốn sử dụng câu lệnh Docker build để mình chạy trước đó thì mình có thể đổi thành chữ build và thêm cái context và thêm cái Docker file ở đây, thì lúc này hệ thống nó sẽ tự động build cho mình ra cái image và đặt tên là Nginx trừ test ha. Đó, nghĩa là nó sẽ tự động như mình luôn, mình không cần phải dùng câu lệnh Docker build để build trước image. Đó, nó là khác nhau giữa hai cái này.
Rồi, giả sử như mình bỏ đi các lệnh chỗ này, mình chỉ khai báo tới đây thôi, thì sao? Thì lúc này là hệ thống nó sẽ tự đặt tên cho cái image sau khi nó build ha, thì nó sẽ đặt tên theo cái một hết là project name, service name. Rồi bây giờ mình sẽ thử cái trường hợp là để cho hệ thống nó tự đặt tên coi nó như thế nào ha. Ok, rồi đầu tiên giờ mình cần xóa cái container đi. Rồi docker compose down. Rồi docker bs -a. Rồi nó đã stop và xóa luôn cái container rồi ha. Ok, docker image. Rồi ở đây mình vẫn còn cái này ha. Rồi bây giờ mình thử sửa lại cái file docker compose. Rồi ở đây mình sẽ comment lại cái này. Rồi mình sẽ thêm cái gì vô? Demo. Rồi mình sẽ thêm 3 dòng này ha. Rồi. Rồi content thì nó nằm đọc vô nha. Build vô. Rồi. Rồi. Đục vô. Này cũng đục vô. Rồi, ở đây nếu mà mình cái file docker file mình đặt tên khác thì đây mình sửa lại ha. Ở đây mình là docker file. Rồi, bây giờ mình sẽ coi hệ thống nó tự đặt tên như thế nào ha. Rồi, giờ mình lưu lại. Rồi, mình sẽ sử dụng câu lệnh docker compose chữ D. Đây, 242. Rồi, mình kiểm tra image trước ha. Đó. Đây. Nó tạo ra cho mình cái image có tên là docker. Docker ở đây là tên cái folder của mình này nè. Đó. Còn engine is demo nghĩa là tên của service. Đó. Ở trong cái docker combo. Mình coi lại ha. Đây. Service engine demo đó. Cái tên cái chữ engine demo là lấy từ chỗ này ra ha. Đó. Rồi giờ mình kiểm tra cái rồi ok, mình đã thấy cái container nó tạo ra ha. Đó, nó mới tạo ra chỉ có 40 giây rồi thôi, 39 giây mới up 39 giây thôi. Ok ha. Rồi mình còn chạy được không? Rồi vẫn được ha, vẫn tốt ha. Rồi bây giờ mình thử cái trường hợp nữa là mình đặt tên cho cái image ha. Ok, rồi mình cứ giữ cái máy vậy đi. V docker combo. Rồi mình cần sửa lại một chút. Rồi mình sẽ bỏ cái comment ở đây. Rồi nó sẽ nằm ở đây ha, coi phải không? Nằm ngang với cái build. Ngang với cái build. Rồi ở đây mình sẽ đặt cái tên khác đi chứ không có sử dụng. Rồi ở đây mình sẽ đặt là V1 đi ha. Đó. Rồi container name mình sẽ đặt khác luôn. Demo 2 đi. Rồi bọt đây mình sửa lại luôn ha. 85 đi. Rồi ok. Rồi docker compose chữ D là chạy bắt rau ha.
Rồi, ok, kiểm tra image trước. Rồi, mình đã thấy V1 ha. Rồi, kiểm tra Docker BS. Ok. Rồi, mình đã thấy demo 2 ha. Đây demo 2. Đó, mình đặt tên đó. Demo 2. Rồi. Rồi, bây giờ mình vô thử bột 8585 ha. Không còn 80 nữa. 8585. Đó, Docker combo còn ha. Giờ thử sửa cái file index luôn coi. V HTML index. Rồi, sửa coi demo 2, ví dụ vậy. Rồi, refresh lại ha. Đó, ok chưa? Rồi, vậy là mình xong ha. Đó, mình đã hiểu cái chỗ này ha. Thì trong cái thực tế thì mình sẽ thường dùng cái build ha. Đó, để nó tự động nó tạo ra cái image cho mình luôn, thay vì mình phải làm một cái bước Docker build ha. Ok. Rồi, cái này các bạn có thể tự đọc ha, mình đã giải thích nãy giờ luôn rồi. Rồi, ngoài ra ở đây mình còn có thêm những cái câu lệnh về liên quan tới Docker Compose. Đó. Nên các bạn có thể đọc ở đây và tự thực hành thử ha. Đây ví dụ câu lệnh này nè, nó 6 luôn. Cái image thử ha. Copy. Đó. Đây coi, nó có sát cái V1 không ha. Rồi, nó remove rồi nè. Đó. Docker BS-A mất tiêu Docker image. Rồi, V1 mất luôn rồi ha. Đó. Đó, đây là xem log nè. Đó. Đó. Rồi, coi như là bài học và liên quan tới Docker mình kết thúc ở đây ha. Coi như là mình đã học xong về Docker, Docker Container, Docker File, Docker Compose ha. Cái bài lớp kế tiếp mình sẽ build thử một cái dịch vụ thay thế cho Docker Hub mà mình có thể chạy trên server của mình để mình có thể đẩy những cái image của mình lên trên đó và mình có thể quản lý của nó ha. Thay vì mình phải đăng ký account trên Docker Hub thì mình sẽ host một cái server nó có chức năng giống như Docker Hub. Đó là nội dung của cái bài kế tiếp ha. Rồi, bye bye các bạn, hẹn các bạn ở bài sau.